Chào các bạn. Đây là clip đầu tiên trong series về Astro Plus. Nội dung clip sẽ giới thiệu tất cả các chức năng của Astro Plus tại thời điểm làm clip này. Có thể có những chức năng mà các bạn chưa sử dụng bây giờ, nhưng cũng nên coi để biết, để ghi nhớ, để sau này có dịp thì mang ra sử dụng. Mình đã đăng nhập sẵn 3 nhân vật bằng Mbot. Cấp độ nhân vật là 140. Mở Astro Plus lên, bấm nút quét game để nó nhận diện các đối tượng. Đối tượng là cửa sổ của game, tên đối tượng là tên cửa sổ. Nếu các bạn thấy tên đối tượng không trùng khớp với tên đã được lưu trong Astro Plus thì chọn đối tượng, sau đó bấm nút thay đổi tên để nó đổi tên đối tượng thành tên các nhân vật. Ok, giờ mình sẽ giới thiệu vài lệnh chat thường dùng. Lệnh follow. Nhập admin app. Sau đó nhấn Enter. Đó, cả đám bắt đầu follow nhân vật Z vì nhân vật Z là người ra lệnh mà. Để dừng follow thì cần nhập gấp đôi ký tự của lệnh. Nhập admin FF, Enter. Hết follow rồi, các bạn thấy chưa? Cú pháp của lệnh nè các bạn. Admin là tiền tố. Theo sau là các lệnh, có khoảng 10 mấy lệnh. Nếu bạn không thích nhập lệnh bằng cơ chế chat thì có thể bấm nút. Astro Plus cũng đã tích hợp vài lệnh hay dùng để bấm nút. Đấy, mình chọn follow, chọn nhân vật Z để ra lệnh. Nhấn nút thực hiện lệnh. Ok, follow rồi nhé các bạn. Bấm nút thì nó không gửi nội dung chat, hoàn toàn im lặng. Một lệnh khác mà các bạn cũng nên dùng nút thay vì chat này. Lệnh kích hoạt mana shield. Bấm nút thực hiện lệnh. Đó, Black đã kích hoạt mana shield. Chọn nhân vật Black vì nó có mana shield. Đây, có hơn 10 lệnh trong này, toàn những lệnh hay dùng, hữu ích cả. Các bạn tìm xem clip về lệnh chat để tham khảo kỹ hơn nhé. À quên, có một lệnh rất hữu ích nhưng chỉ tích hợp nút bấm. Đó là lệnh nhận quà đăng nhập, tương tự như điểm danh hàng ngày đó các bạn. Các bạn chọn Give Login, lệnh này áp dụng cho tất cả nhân vật trong danh sách chat nhé các bạn. Để coi thử server có phần điểm danh không đã. Có rồi. Chỉ những server có chức năng điểm danh thì mới có hiệu lực nhé các bạn. Bây giờ bấm nút thực hiện lệnh, nó sẽ áp dụng cho tất cả các nhân vật đang online có trong danh sách chat. Nhân vật Red đã được điểm danh. Em Black cũng được điểm danh. Em Blue cũng vậy, đã được điểm danh. Em Black lúc nãy kích hoạt mana shield nên nó tự hủy lệnh follow. Nhập lại lệnh follow. Những lệnh này rất hay dùng nhé các bạn, nhất là các bác chuyên farm. Bây giờ đến phần chat định kỳ. Chức năng chính của nó là giao vặt, quảng cáo. Bạn cần cấu hình nội dung tin giao vặt, sau đó lựa chọn các kênh để đăng tin. Nó sẽ tự động đăng tin lặp lại với số lần và thời gian lặp lại mà bạn đã cấu hình trước đó. Lựa chọn nhân vật để đăng tin. Chọn các kênh đăng tin. Lưu ý, nếu chọn kênh liên minh hoặc kênh vui thì thời gian lặp lại nên để từ 1 đến 2 tiếng là đẹp, tránh spam liên tục gây phiền phức cho các thành viên. Nhập nội dung tin nhắn, bạn muốn đăng tin mua hoặc bán cái gì thì viết vào đây. Thậm chí là những nội dung kêu gọi người chơi tham gia sự kiện nào đó cũng được. Ví dụ, cần mua set giáp 4 triệu. Đại khái vậy. Còn đây là số lần lặp lại, để giá trị không giới hạn số lần lặp lại. Còn đây là thời gian lặp lại, tính bằng giây, các bạn nên để 10 phút hoặc 30 phút tùy vào mức độ trôi tin nhắn trong giờ cao điểm. Bấm Start. Ok, nó bắt đầu đăng tin rồi đó các bạn. Đây một tin được đăng trong kênh chat chung, tin còn lại đăng trong kênh chat vui. Phải 120 giây sau nó mới lặp lại. Thôi nhé,
Các bạn biết chức năng của nó như vậy là được rồi, để khi nào có dịp thì mang ra sử dụng. Bấm Stop. Bây giờ mình sẽ giới thiệu chức năng thay đồ. Cất trang bị vào trong pet, sau đó bỏ pet vào GUI. Đang kéo dàn farm về kho GUI. Chức năng này nó nằm trong menu farm và SMS. Mở cửa sổ hòm đồ lên để các bạn tiện theo dõi. Mở cả cửa sổ của pet luôn. Nhập lệnh cất kho. Admin EU1. Enter. Đã xong, các bạn thấy nhanh không? Nhập lệnh lấy đồ. Admin E1. Enter. Các bạn cũng có thể dùng nút để thay thế lệnh chat, dùng nút cũng có cái hay riêng của nó. Chọn Item Equip để lấy đồ. Chọn Item Unequip để cất đồ. Bấm thực hiện lệnh. Nhầm rồi, quên chưa chọn nhân vật Z, thế nên giờ con Black nó đang thực hiện lệnh, chứ không phải con Z. Chọn Item Equip để con Black lấy lại đồ. Bấm nút. Cái đại đao này nó không lấy ra, vì trong hòm đồ của con Black đã có sẵn nên không cần lấy. Giờ chuyển sang con Red. Chọn Item Unequip là lệnh cất đồ. Nhấn nút. Đã cất thành công. Chọn Item Equip là lệnh lấy đồ. Đã xong. Cửa sổ kho GUI vẫn hiển thị mặc dù kho GUI đã đóng, không sao nhé các bạn. Dùng lệnh chat nó đa dạng hơn nhiều, có thể điều khiển một hoặc nhiều nhân vật theo ý muốn. Ví dụ mình dùng con Red để ra lệnh cho con Blue cất đồ. Nhập lệnh Admin U Blue. Đó, con Blue đã thông báo cất đồ thành công rồi đó. Bạn cũng có thể ra lệnh cho hai hoặc nhiều nhân vật bằng cách chỉ định tên các nhân vật phía sau lệnh. Ra lệnh cất đồ cho hai em Z và Blue. Enter. Ra lệnh lấy đồ cho hai em. Enter.
Nếu không viết hậu tố phía sau lệnh để kiểm soát, thì nhân vật nào nghe được lệnh sẽ thực hiện lệnh. Đây chỉ nhập đơn giản là admin u, không có hậu tố, chỉ tiền tố và lệnh. Cả ba em đều cất đồ cùng lúc. Tụi nó đang tranh nhau mở kho gui. Giờ có thêm hậu tố âm 1, nhân vật nào nghe được lệnh sẽ thực hiện, ngoại trừ người ra lệnh. Nhập lệnh lấy đồ, admin ear âm 1. Lệnh này thì con Red sẽ không thực hiện. Black vào kho trước, em Blue đang đợi. Ok, cả hai em lấy đồ thành công. Nhập lệnh admin ear 1. Chỉ con Z lấy đồ. Ok rồi các bạn. Các bạn tìm clip về farm để biết cách cấu hình nhé. Bây giờ sẽ kéo cả đám dịch chuyển tới đất hung nô để giới thiệu các chức năng phòng thủ và chiến đấu. Đeo khăn cho các em ấy để chuẩn bị demo. Mình sẽ demo chức năng đồng bộ vũ khí trước nhé. Chức năng này có nhiệm vụ là nó tự trang bị vũ khí phù hợp với các skill tương ứng. Vào menu khớp vũ khí, chọn Blue, bấm bắt đầu. Tự động trang bị khiến khi di chuyển. Tự động trang bị vũ khí phù hợp khi kích hoạt skill tương ứng. Mục đích chức năng này để áp dụng khi nhân vật chơi nhiều vũ khí hoặc server không gót. Nhất là những bạn chơi class EU có xu hướng đặt nhiều loại vũ khí trên cùng một thanh. Ép những trường hợp như vậy thì sử dụng chức năng này kết hợp với God No Next Skill là đúng bài, đỉnh chóp. Mình đã cấu hình sẵn rồi. Cấu hình thì cũng dễ. Các bạn tìm xem clip đồng bộ vũ khí để tham khảo cách cấu hình nhé. Còn trong clip này thì chỉ tập trung vào demo để giới thiệu các chức năng mà thôi. Tiếp theo, chúng ta sẽ demo chức năng phòng thủ. Click vào menu phòng thủ. Trong này nó có hai tab, tab bảo vệ và tab dị trạng. Chức năng của tab bảo vệ là nó tự động kích hoạt cùng lúc 3 thao tác khi sự kiện xảy ra. Tự động trang bị đao khiên. Tự động kích hoạt búp thủ nếu đã cấu hình skill búp thủ. Tự động bơm máu tím nếu máu dưới 90%. Còn sự kiện xảy ra là khi phát hiện thấy đối thủ đang tấn công mình bằng một skill cực mạnh, là những skill của đối thủ có trong danh sách 5 skill đã được cấu hình. Mình demo cho các bạn thấy. Lấy con Black tấn công Z.
Các bạn để ý con Z chuẩn bị tự trang bị đao khiên, bật búp thủ và bơm máu tím nè. Target vào Red, kích hoạt skill rót hỏa. Các bạn thấy chưa? Skill chưa đến mà nó đã kích hoạt cùng lúc 3 hành động. Trang bị đao khiên, kích hoạt bướm thủ, bơm máu tím. Làm lại lần nữa nhé. Ok chưa các bạn? Các bạn có thể cấu hình bất cứ skill nào của đối thủ để tạo sự kiện xảy ra, nhưng mình khuyến khích nên cấu hình những skill của đối thủ mà có đam to nhất, dễ chết nhất nếu như đối thủ hóa trao rồi tặng cho mình một phát. Nó thủ nhanh lắm, chức năng này rất lợi hại khi bạn đi job. Có rất nhiều đối thủ khi đi job, thỉnh thoảng bạn sẽ gặp một vài đối thủ đánh lén hoặc hóa trao rồi tung sát chiêu. Ví dụ Class Bow thì có skill sở trong bầu, Class Spin thì có mấy skill rót hỏa, Class EU cũng có nhiều skill đam to tổ trạng. Nếu không phòng thủ trước thì chỉ cần dính một trong những skill này cũng dễ chết lắm. Ok, mình chuyển qua tháp dị trạng. Bạn có thể chọn cả 8 dị trạng để hóa giải. Sau đó chọn hóa giải bằng thuốc hoặc bằng skill hoặc cả hai. Các bạn xem nè, mình đang chọn hóa giải bằng skill kết hợp thêm bút thủ và skill bơm máu. Chưa dính phát nào, phải đợi cho nó hồi skill mới tiếp tục được. Các bạn thấy chưa? Nó tự động kích hoạt 4 thao tác. Kích hoạt bướm thủ, trang bị đao khiên, hóa giải dị trạng, bơm máu bằng skill. Làm lại lần nữa nhé. Bị dính dị trạng rồi, nhưng mình không chọn nó hóa giải loại dị trạng này. Đó, bơm máu bằng skill này các bạn. Tóm lại là nó có thể kích hoạt đồng thời 5 hành động, có thêm cả búp mana shield nếu bạn chọn. Ok, bây giờ chúng ta qua phần Auto God. Mình đã cấu hình hết rồi. Giờ chỉ việc bấm nút bắt đầu thôi. Chọn con Z để demo. Chọn bộ dữ liệu Redku. Nhấn phím F1. Tự động trang bị đại đao. Nhấn phím F2. F1. F2. Ok, giờ target vào con Black.
nhấn F1. Các bạn đang chiêm ngưỡng công cụ gót nhanh nhất thế giới đó. Hết mana, mới gót được 1,5 vòng mà mana hồi không kịp. Target sang con Blue, nhấn F1. Target sang con Black, nhấn F1. Nhấn F2 để trang bị đao và khiên, mục đích là để tạm dừng auto gót để di chuyển hoặc để làm gì đó. Di chuyển mấy nhân vật này về trung tâm để thử lại. Target và Blue, nhấn F1. Hết mana, gót nhanh quá, mana hồi không kịp. F4 đang đặt các skill diệt dị trạng. Các bạn để ý mình kích hoạt gót random bằng cách click chuột giữa nè. Chuẩn bị, click chuột giữa. Đó, đây là hành vi của gót random. Lúc này nó kích hoạt skill không theo thứ tự mà nó nhấn các phím liên tục. Skill nào được kích hoạt thì nó gót. Mấy skill diệt dị trạng trong F4 không cấu hình gót, do đó dùng gót random để kích hoạt những skill này. Sau khi bạn thấy diệt đủ dị trạng vào đối thủ rồi thì chuyển sang F để dồn đam hoặc để gót next skill. Đó, đây cũng là một trong kỹ thuật đánh dồn đam bằng gót random đó các bạn. Kỹ thuật dồn đam bằng gót next skill hiệu quả hơn gót random. Bạn nhìn lượng mana hồi không kịp cũng thấy cách đánh nào hiệu quả hơn, giết chết đối thủ nhanh hơn. Nhưng gót random nó có ưu điểm là không cần chờ hồi skill, bạn chỉ cần nhấn phím F là nó quét từ 1 đến 7, vậy nên không bị khựng skill. Đặc biệt gót random nó có ưu điểm rất lớn khi chơi Clash Bow hoặc xịt dị trạng, vì những skill này có thời gian hồi skill rất lâu hoặc không cấu hình ngắt được. Các bạn phải tập để chuyển trạng thái cho quen, chứ người ta cũng dùng tool, mình cũng dùng tool, mà kỹ năng dùng tool thua người ta thì mình cũng dễ chết. Rồi, các bạn để ý nè. Tại sao mình click chuột giữa mà nó có thể tạm dừng hoặc tiếp tục gót random? Bởi vì 7 biểu tượng diễn tả cảm xúc này tương ứng nhấn các phím từ F1 đến F7. Mình bấm thủ biểu tượng này. Nó báo tương tự F2, tương tự F1. Các bạn đã hiểu chưa? Mình thích nhấn các phím F vật lý cũng được, hoặc mình thích nhấn các biểu tượng trong game cũng được. Các bạn thấy nó phù hợp, thao tác nhanh hơn thì sử dụng. Đó, nó báo like F6, có nghĩa là nhấn biểu tượng này tương tự như nhấn phím F6. Mà F6 là cơ chế tạm dừng hoặc tiếp tục gót random. Còn F5 là cơ chế tạm dừng hoặc tiếp tục gót next. Ok, giờ chuyển qua kỹ thuật gót no next. Kỹ thuật này bạn phải bấm skill thủ công vì Arrow Plus không tự kích hoạt bất kỳ skill nào, nhưng nó sẽ ngắt skill cho bạn. Tóm lại nó chỉ đơn giản là ngắt skill nếu skill được kích hoạt. Kỹ thuật này rất hữu ích khi bạn chơi EU mà sắp xếp nhiều loại vũ khí trên cùng một thanh ép. Hoặc nếu bạn gặp một đối thủ chuyên xịt choáng, hoặc hất ngã, hoặc bị đẩy lùi, thì dùng kỹ thuật này sẽ chủ động hơn. Đó nó chỉ gót cho bạn, còn bạn chủ động bấm skill. Nếu bạn muốn trở nên pro, thì bạn cần học kỹ thuật này. Nó đơn giản, nhưng lại khắc chế được những đối thủ biết chơi và có lối đánh khó chịu. Nói cách khác thì nếu bạn sử dụng kỹ thuật này một cách thành thạo, thì bạn đã trở thành pro. Bạn sẽ có tỷ lệ thắng cao hơn so với những người luôn có xu hướng sử dụng kỹ thuật God Next Skill. Ok, giờ chuyển sang chế độ God Target. Có nghĩa là bạn chỉ vào đối tượng nào thì nó chuyển sang đối tượng đó để God.
Bạn di chuyển thì nó tạm dừng gót. Target vào Black. Nó gót luôn mà không cần nhấn F1. Bấm phím Space để target sang Blue. Nó chuyển qua đối tượng Blue luôn. Nó gót skill tiếp theo mà không phải là skill số 1. Target sang Black. Kỹ thuật này phù hợp khi đi drop, gặp những đối thủ luôn có xu hướng dùng cuộn dịch chuyển ngược. Có nghĩa là mình mới đánh được một skill mà họ đã dịch chuyển ngược hoặc chạy mất dép rồi. Lúc này thì chỉ cần bấm phím Space hoặc chỉ chuột vào đối tượng khác là xong. Nó sẽ tiếp tục gót với skill kế tiếp mà không cần đợi hồi skill. Nhưng nếu bạn bấm F1 thì có khi bị khựng skill vì phải đợi hồi skill. Tóm lại thì kỹ thuật này không sợ bị khựng skill nếu skill đầu tiên hồi không kịp. Ok, mình chuyển sang demo gót theo đam cuối của mỗi skill. Các bạn để ý khi cấu hình gót lát đam thì cần đặt giá trị ngắt là 1 cho các skill vì nó phát hiện được đã ra đam cuối cùng rồi thì gót luôn chứ không cần delay thêm khoảng thời gian nào nữa. Còn có skill kia để ngắt 400 vì nó không xác định được đam cuối. Đại khái thì skill đó thiết kế không chuẩn nên không nhận diện được đam cuối. Các bạn biết đam cuối có nghĩa là gì không? Vì có những skill đánh liên tiếp 7 lần, tức là nó sẽ nổ 7 đam. Vậy đam thứ 7 gọi là đam cuối. Thế nên ngắt theo đam cuối có nghĩa là lấy hết cả 7 đam. Các bạn đã hiểu chưa? Kỹ thuật ngắt theo đam cuối thực ra không hiệu quả lắm vì có những đam yếu xìu mà mình phải đợi nó lên đủ đam rồi mới ngắt thì chưa được tối ưu. Do đó nếu sử dụng thì nên sử dụng với skill của bow hoặc mấy skill khác. Ok, bây giờ chúng ta sẽ chuyển qua demo kỹ thuật chơi 3 loại vũ khí. Con Blue chơi 3 loại vũ khí nè các bạn. Nhấn F1, kích hoạt các skill của đại đao. Nhấn F2, kích hoạt 2 skill combo bow. Nhấn F3, kích hoạt các skill hất ngã của đao khiên. Nhấn F4 để kích hoạt các skill chọc của đao khiên. Ở server có thể chọc được 8 nhát đó các bạn, lên đủ 8 đam chọc.
Để chọc được 8 nhát thì cần phải chuyển ép nhanh, mà dường như mấy skill hất ngã nó cũng có thời gian ngã khác nhau thì phải. Ý mình là khoảng thời gian để đối thủ đứng lên dường như cũng khác nhau thì phải. Mình cũng chưa tìm hiểu kỹ, nhưng đôi lúc thì chọc được 8 nhát, có lúc thì chỉ chọc được 6 nhát. Kỹ thuật chơi nhiều vũ khí rất phù hợp với class EU, các bạn có thể tham khảo. Vừa rồi mình đã giới thiệu một vài kỹ thuật God, các bạn có thể phát triển thêm. Vẫn còn 2 kỹ thuật God Party và God Escape nữa. Đây là 2 phương pháp God bá đạo dành cho anh em farmer. Nhưng bây giờ mình sẽ demo chức năng canh hàng đã, sau đó mình mới quay trở lại demo phương pháp God Party. Chức năng canh hàng thì đã giới thiệu trong clip 28 rồi, nhưng lần này tích hợp thêm thông báo vào 4 kênh chat nữa. Tổng cộng bạn có thể thông báo tối đa tới 8 kênh. Oạch, không ổn rồi. Em đang thấy đạo tặc lởn vởn ở đây, đại ca cẩn thận. Oạch, không ổn rồi. Em đang thấy đạo tặc lởn vởn ở đây, đại ca cẩn thận. Úi trời, gặp may rồi đại ca ơi. Hàng đang tới, hàng đang tới. Oạch, không ổn rồi. Em đang thấy đạo tặc lởn vởn ở đây, đại ca cẩn thận. Nó báo gửi tin nhắn tới Telegram và Discord nè. Để mình vào 2 kênh này xem thế nào. Nó báo rồi đó các bạn. Oạch, không ổn rồi. Em đang thấy đạo tặc lởn vởn ở đây, đại ca cẩn thận. Nói chung thì các server giờ cấm canh hàng, nên các bạn để nó báo lên Telegram hoặc Discord là hợp lý nhất, không để lại bất cứ dấu vết nào. Ok, giờ mình tiếp tục quay lại phần God, nhưng là God Party. Đầu tiên cần chuyển cả đám lên bãi farm. Chức năng này cũng có thể gọi là God trong khi farm. Mbot hoặc Sbot hoặc Phbot có trách nhiệm target vào quái và kích hoạt skill theo thứ tự. Còn Atropolus có trách nhiệm God mỗi khi skill được kích hoạt. Đây là một sự kết hợp hoàn hảo giữa bot và Atropolus, farm nhanh hơn gấp 3 lần so với bình thường. Nhập lệnh follow. Bắt đầu start bot để cho Mbot nó target vào quái và kích hoạt skill.
Ok, cả ba con đều đang farm rồi nhé các bạn. Đây nè, các bạn vào đây để kích hoạt God Party. Đó các bạn thấy không, mặc dù không có party nhưng nó vẫn gót được. Vì cơ chế gót của nó là ưu tiên giao dịch với các thành viên trong party. Nếu không có party thì nó sẽ giao dịch với người chơi xung quanh. Ở trong clip riêng về God Party, mình đã dành ra một chút để đo đạc tốc độ kích hoạt skill thì thấy nó nhanh hơn gấp 3 lần. Các bạn có thể tìm và tham khảo clip đó nếu muốn hiểu rõ hơn khả năng của God Party. Một điểm lợi hại nữa của God Party là nó có thể kích hoạt tới 4 skill xoay. Đây là những skill có tính chất tấn công đồng thời nhiều quái vật cùng lúc. Thế nên nếu God Party kết hợp với server hỗ trợ quái tụ nữa thì tốc độ farm có thể tăng lên đến 4 hoặc 5 lần so với bình thường. Skill ra liên tục nên mana hồi không kịp nè các bạn. Các bạn cũng lưu ý khi khởi tạo dàn farm thì cân nhắc cộng thêm điểm vào trí tuệ để tăng lượng mana cho phù hợp. Chứ nếu không thì phải sử dụng mana loại 25% thì mới hồi kịp. Đây này, cấu hình bơm mana đủ cả. Con Black này là free nên không sợ hết mana. Tóm lại thì các bạn cần tính toán để xây dựng dàn loop cho phù hợp. Mình đảm bảo với các bạn nó farm nhanh hơn gấp 3 lần nếu server hỗ trợ quái tụ. Đấy là mình còn nói rằng đấy. Bạn nào còn hoài nghi thì cứ xem thêm clip riêng về God Party nhé. Một điểm nữa các bạn cũng lưu ý, cần phải cấu hình trong Mbot để nó kích hoạt skill theo thứ tự như bạn cấu hình trong bộ dữ liệu nhé. Như vậy mới đạt hiệu quả tối đa. Các bạn dùng God Party để farm 1k8 tiếng bằng người ta hì hục farm cả ngày. Vậy nên cần gì phải dùng máy ảo rồi proxy rồi bypass PHBot các kiểu làm gì? Server không hỗ trợ God thì các bạn cũng có thể ngắt skill bằng kỹ thuật escape nhé các bạn. Bạn nên kiểm tra trước coi server của mình hỗ trợ những loại nào, God bao nhiêu giây, delay escape bao nhiêu giây để biết mà thiết kế dàn farm. Ok, cứ tạm thế đã các bạn. Bây giờ cho cả đám về thị trấn, chuẩn bị demo chức năng đánh theo leader.
ra chỗ này cho vắng người. Chọn bộ dữ liệu đánh theo leader. Bấm nút bắt đầu đánh theo leader. Ủa quên, nó nói phải tắt chức năng God Party thì mới kích hoạt được. Ok rồi, các bạn lưu ý, leader là nhân vật ở hàng đầu tiên nhé, là con Z, con này sẽ điều khiển con Blue. Bộ dữ liệu cho con Blue là compatible nên phải trang bị sẵn cung cho nó. Ok, dùng con Red Target vào con Black. Sau đó bấm phím Alt để khóa đối thủ, vì không đeo khăn, không mang job mà, thế nên phải bấm phím Alt để khóa đối thủ. Bấm F6 hoặc biểu tượng tương đương với F6. Đó, nó đang kích hoạt skill rồi đó các bạn. Lúc này thì chỉ có con Blue là đánh thôi, vì nó tự động mà. Còn con Red thì bạn có thích làm gì thì làm, ví dụ như lao vào ăn boss hoặc làm gì đó. Còn con Blue thì có trách nhiệm phá đối thủ, không cho họ ăn boss. Đại khái thì các bạn có thể sử dụng chức năng này trong cả job lẫn farm đều được. Bấm biểu tượng tương đương F7 để tạm dừng. Bấm phím F7 vật lý để tiếp tục. Các bạn có thể bấm F6 cũng được nhé, nhưng với điều kiện chức năng God chưa được kích hoạt. Đó, không đánh nữa thì nó lại đi theo leader. Nếu mình đã bấm F7 để tạm dừng rồi mà có con nào đang cố đánh thêm một skill nữa nên chưa đi theo thì các bạn chỉ cần target vào một thành viên bất kỳ rồi bấm lại F7, nó sẽ đi theo. Đại khái thì nếu target vào đối tượng hợp lệ thì nó đánh, còn target vào đối tượng không hợp lệ thì nó đi theo. Chức năng này không cần bật bot vì nó dùng cơ chế God Random để kích hoạt skill. Ok, như vậy mình đã giới thiệu sơ qua các chức năng hiện có của Astro Plus. Các bạn tiếp tục tìm các clip khác để tham khảo cách cấu hình cho từng chức năng nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại.